Thân công cản đại nhân, 700 năm rồi, hôm nay chúc người tái lâm dương giới. Đệ tử Lưu Quang Đảo mất tích. Đỗ Phi Anh cùng Linh Kiều đi tới truy tra, nhưng không biết sớm đã bước vào tuyệt lộ. Hoàng Tuyền Tông nghiệt chướng, mau thả đệ tử Lưu Quang Đảo của ta ra, nếu không đừng trách chúng ta không khách khí. Chỉ dựa vào 2 nguyên anh trung kỳ các người cũng dám tới nộp mạng. Trận pháp phía trước, có bản lĩnh thì phá đi. Chính đạo mà sư phụ truyền cho ta, phá cái tà trận này của ngươi là quá đủ rồi. Thành rồi, sư huynh, lợi hại, thường thôi, thường thôi. Nghiệt chướng vô thanh kiến chẫm thân. Thái ất cửu u nhẫn thủy. Không thể nào, các người chỉ có thần thông nguyên anh trung kỳ. Sao lại có uy lực như vậy? Các người rốt cuộc là đệ tử của ai? Gia sư Lý Nhược Thủy. Lý Nhược Thủy, chẳng lẽ là người trong cuộc tranh đấu lâm học 700 năm trước? Đã trấn áp 3 vị đấu hư ma tử của Hoàng Tuyền Tông sao? Hừ hừ, sư phụ, sư thúc, đệ tử vô năng bị hắn bắt giữ. Nghiêm Thứ, Nghiêm Nguyện, thân là người của Hoàng Tuyền Tông, việc gì phải lấy lớn hiếp nhỏ. Mau thả Đỗ Nhi ta ra, nếu không sẽ khiến chân linh người tan biến. Ha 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 ha. Không cần 2 vị chân nhân hăm dọa. 2 vị chân nhân chỉ cần ở lại đây trong một nén nhang, ta tự nhiên sẽ thả bọn họ. Tối đa là nửa khắc đồng hồ. Nếu dám giở trò gian trá, ta lập tức hạ sát ngươi. Vậy thì hãy giả vờ trung thành đi. Giả vờ trung thành thoáng qua trong nháy mắt, thí chủ đẩy Nghiêm Thứ, Nghiêm Nguyện tới. Trên người 2 người độc thi lan rộng. Đỗ Phi Anh và Linh Kiều lập tức liên thủ đưa vào pháp lệnh ổn định thi độc. Sau đó Linh Kiều liền thu 2 người vào trong La Thiên Tụ. Nghiêm Thứ và Nghiêm Nguyện không có gì đáng ngại, nhưng Hoàng Tuyền Tông ở đây nhất định có mưu đồ. Chúng ta phải cùng nhau phá bỏ nó. Hừ, các người vốn dĩ có một chút kiêng kỵ, phá hỏng mưu tính của ta. Thật đáng tiếc, vì nôn nóng cứu Đồ Nhi, cơ hội tốt duy nhất qua phong ẩn có thể phá bất cứ lúc nào. Chẳng phải là một con hỗn loạn thiên ma sao? Cần gì phải tốn nhiều công sức như thế? Hừ, hỗn loạn thiên ma không phân địch ta. Thả ra thì đã sao? 3 người các người vẫn không chạy thoát được đâu. Đây không phải là thiên ma cấp nguyên anh, mà là hỗn loạn thiên ma động hư cảnh của tông ta, thân công càn. Hơn nữa động hư chân quân của tông ta thành khách cực điểm. Khuyên 2 vị mau lùi lại. Nghịch tặc xảo quyệt, chưa có nói càn. Mau dừng tay. Đáng chết, mau lên. Truyền tin cho động hư chân quân, thân công càn đã giải phong ẩn sớm, không cần phải âm thầm lên đường nữa. Không xong rồi, thật sự là thiên ma cảnh giới động hư. Mau truyền tin về tông môn. Thêm. Cửu Thiên Sơn Hà Đồ của Thanh Mục Tiên Tông đã lập tức cảm ứng được sự thay đổi của khí cơ. Bắc Thời tại sao lại xuất hiện ở Đông Nguyệt? Đông Nguyệt em rằng có biến cố. Sư huynh, tông môn cách nơi này rất xa, không cần đợi thân công càn khôi phục khả năng hành động. Động hư của Hoàng Tuyền Tông cũng nhất định tới đây trước. Hôm nay không còn hy vọng thoát thân, liều mạng thôi, dù phải tạ thế cũng phải kéo 3 tên đó đệm lưng.
ha ha. Bỏ cuộc đi, động hư chân quân của tông ta thành khách cực điểm. Các ngươi hôm nay tuyệt đối không có cơ hội sống sót. Nhanh như vậy sao? Động hư của tông môn từ Trung Ngự tới. Sao lại tới từ phía Bắc? Nếu sư phụ vẫn còn đây, làm sao để chúng ta rơi vào cảnh ngộ này chứ? Không ngờ hôm nay hai người lại tạ thế tại nơi này. Không phải động hư của tông môn, là động hư của Ngũ Đại Tiên Tông. Trong số những người kiên cường của ta không có người này. Dương giới sao có thể xuất hiện tán tu động hư? Sư phụ. Thật sự là ngài sao? Ngài vẫn chưa tạ thế. Ta tạ thế khi nào chứ? Sở dĩ ta có thể kịp thời đến nơi là vì trên đường trở về tông môn, ta đã cảm nhận được năng lượng của động hư tông môn. Chính vì thế mới vừa vặn đến nơi đầu tiên. Nghe nói ba người các ngươi lấy lớn hiếp nhỏ, giam giữ đồ tôn của ta sao? Các ngươi chính là Lý Nhược Thủy danh chấn Thiên Dương Sơn 700 năm trước. Nói nhảm gì đó, lấy lớn hiếp nhỏ. Ta bình sinh ghét nhất chuyện này. To gan thật, đường đường là động hư chân quân mà không màng quy củ, lại dám ra tay với Nguyên Anh của Hoàng Tuyền Tông ta. Ha ha. Động hư chân quân tới rồi, Lý Nhược Thủy, ngươi xong đời rồi. Ha ha ha. Lấy lớn hiếp nhỏ, ta bình sinh ghét nhất chuyện này, đúng không? Ha ha ha. Động hư chân quân tới rồi, Lý Nhược Thủy, ngươi xong đời rồi. Vậy sao? Chỉ là động hư nhất phách cảnh hèn mọn mà cũng có uy phong thế này sao? Ngươi có nhận ra ta không? Ngươi là cái thứ gì mà xứng để ta phải biết chứ? Thật ngông cuồng. Ta bắt chước dáng vẻ của Bắc Thời, hai lòng bàn tay hợp lại, thanh khí ngoài trời cuồn cuộn hạ xuống, chọc khí dưới đất ngùn ngụt bốc lên, thanh chọc nhị khí vô vi vô sự, quả nhiên khiến cho âm dương nhị khí của Bắc Thời tan rã trong nháy mắt. Chuyện này, thần thông gì mà lại có thể dẫn động thanh chọc nhị khí? Không thể nào, ngươi mới chỉ có nhất phách, sao lại có uy thế như vậy? Cảnh giới chỉ kém một chút, nếu đạt tới nhị phách, chân khí bình thường không thể bảo vệ được, Quốc Thời có thể tránh được một chưởng. Bắc Thời thấy tình hình không ổn, đột nhiên cầm lên một tiếng, theo sát chủ phong Hưng Ninh Sơn, thả hỗn loạn thiên ma đang bị phong ấn ra. Thân công càn, hỗn loạn thiên ma không phân biệt địch ta, nhưng khi gặp hai kẻ thù, hắn sẽ tấn công kẻ mạnh nhất trước. Ngươi làm sao đánh lại thân công càn gia nhạc âm phủ chứ?
Thiên ma động hư tam phách sánh ngang với thượng pháp độ hư. Ta xem lần này ngươi đánh thế nào. Ha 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 ha. Thiên ma kiếm ánh, sao ngươi lại ở đây? Trả. Đừng mà. Ngay khoảnh khắc pháp lực của ta cạn kiệt, linh khí trời đất điên cuồng tràn vào, trong nháy mắt đã lấp đầy pháp lực khắp thân thể. Trong phạm vi trăm dặm quanh Thanh Minh Sơn, linh lực bỗng chốc bị rút cạn hoàn toàn. Và ở cách Thanh Minh Sơn hàng ngàn dặm, khí cơ của hai vị động hư cảnh sớm đã khóa chặt. Chiến cục từ đầu đến cuối vẫn an binh bất động, chỉ lạnh lùng quan sát xu hướng của cuộc tranh chấp này. Làm sao có thể chứ? Lại có động hư chân quân tạ thế ngay tại chỗ. Ha ha ha, ngàn năm qua chưa thấy cảnh tượng này bao giờ. Là do ta đã xem thường hắn rồi. Sau khi dùng tới sát chiêu vạn lý trường đồ cực mạnh này mà vẫn có thể tràn đầy pháp lực sao? Phó chân quân, đã lâu không gặp. Lý Nhực, Lý chân quân. Hoàng Tuyền Tông tuyệt đối sẽ không bỏ qua chuyện một vị động hư chân quân qua đời đâu. Nếu bọn họ điều động động hư trong môn tới, sẽ gây ra rắc rối không nhỏ. Ta đem bí mật về thân công càn và thiên ma kiếm ánh xuất thế, kể ra toàn bộ. Nỗi lo lắng trên mặt Phó Thúc Hoàn lập tức tan biến. Ha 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 ha. Hóa ra là như vậy. Vậy thì việc hạ sát Bắc Thời sẽ không còn nỗi lo về sau nữa. Hoàng Tuyền Tông đây là đang âm thầm khai mở động hư kiếp. Có động hư tạ thế là chuyện quá bình thường. Động hư kiếp sao? Động hư kiếp là kiếp sát khởi đầu cho việc cầu tiến vào động hư thượng cảnh. Muốn thoát ly khỏi giới này, giới này động hư tam phách chính là cực hạn. Dù có thể đột phá tứ phách, cũng tuyệt đối không được thực hiện ở giới này. Thử xem, tại sao vậy? Vô số năm về trước, từng có một tiểu giới tên là Hạo Không Giới, đã xuất hiện một vị cường giả tứ phách. Tuy nhiên không lâu sau đó, người nọ đã bị một luồng sức mạnh khủng bố không xác định xóa sổ hoàn toàn. Ngay cả toàn bộ tiểu giới cũng tan thành mây khói. Sau khi đột phá tứ phách lại có vận hạn giáng xuống sao? Muốn an ổn cầu đạo xem ra là không thể rồi. Sau khi động hư kiếp bắt đầu, các động hư trong tiên di cựu điện này có thể săn đổi lẫn nhau. Đến lúc trung chiến sẽ đưa động hư bắt được vào trong trận, hiến tế cho hung thú thượng cổ vọng cổ. Đợi đến khi huyết nhục đủ lượng, vọng cổ sẽ mở miệng nuốt lấy. Lúc này người thắng có thể theo miệng nó rời khỏi tiên di cựu địa. Chúng ta đã bị kẹt ở cảnh giới động hư tam phách quá lâu rồi. Không tranh động hư kiếp thì cả đời này coi như bỏ đi. Chỉ có thể từ từ đợi thời cơ vọng cổ ngủ sâu nhất đến, sau đó cùng nhau huyết chiến một trận. Cơ hội như vậy mấy ngàn năm mới có một lần. Nhiều động hư còn chẳng đợi nổi. Nếu vọng cổ nuốt hết tiên di, lối thoát ra bên ngoài tiên di cửu địa sẽ hoàn toàn bị cắt đứt. Động hư kiếp này ta nhất định phải tham gia, nhưng phải trước khi trung chiến, cố gắng tiến vào cảnh giới động hư nhị phách. Nghi lễ của Dương Anh cực kỳ đặc sắc, có sự trợ giúp rất lớn cho chân linh của Minh Uy. Điều này khiến chân linh Minh Uy hiện giờ có linh tính rất mạnh. Sau khi chuyển thế thiên tư tuyệt đối không tệ. Ta ở Trung Ngự Đại Kỳ, đem chân linh của Minh Uy đưa vào một gia đình minh tinh đang chờ sinh. Đợi khi nữ ở Giáng sinh ta sẽ nhận làm đồ đệ, đích thân truyền thụ luyện khí pháp môn. Minh Uy thuận lợi bước lên con đường tiên đồ. Việc này cũng giúp ta tiến gần thêm một bước tới phá trướng. Cái trướng thứ hai của ta vốn là nhân của trượng. Tin tức ta nhận đồ đệ ở Trung Ngự, tự nhiên không giấu nổi các đại tiên tông. 30 năm sau đó ta đi khắp hai giới, kết thúc các nhân của trong quá khứ. Hoàng Tuyền Tông lại càng bị dọa cho sợ hãi không yên. Mỗi khi ta lên đường, Hoàng Tuyền Tông đều tưởng ta đi săn lùng động hư trong môn của bọn họ. Ngày này rốt cuộc cũng có người không ngồi yên được nữa. Động hư kiếp còn chưa mở, kẻ mạnh nhất của hai giới âm dương đã bị người từ ngoại vực đấm gục trong một chiêu. Lại gặp mặt rồi, không ngờ người đã đạt tới trình độ có thể sánh vai cùng ta. Tuy nhiên những năm gần đây Lý chân quân dạy bảo ở dương giới khiến Hoàng Tuyền Tông không được yên ổn. Trước khi động hư kiếp trung chiến ta vốn không có kế hoạch. Hy vọng ngươi đừng gây chuyện. 30 năm này ta đã từng hạ sát vị đệ tử Hoàng Tuyền Tông nào chưa? Không có, vậy thì im miệng đi.
Hắn vậy mà lại mạnh đến mức này sao? Lý Nhược Thủy, hôm nay tạm thời bỏ qua. Đến lúc động hư kiếp trung chiến chúng ta sẽ phân cao thấp. Thượng pháp động hư cũng chỉ có thế thôi sao? Ta ngồi tĩnh tọa trăm năm ở nơi phàm tục, kéo theo tất cả sự chú ý của hai giới âm dương, toàn thể Hoàng Tuyền Tông lại càng nhìn chằm chằm vào phá chướng cảnh của ta. Cũng chẳng biết Lý Nhược Thủy ngộ được đạo tín gì. Gần trăm năm không thấy hắn đi lại, ta dám chắc trong vòng trăm năm hắn tuyệt không thể phá cái chướng thứ hai. Dù cho Lý Nhược Thủy có duy trì cảnh giới hiện tại, đối với chúng ta cũng đã là áp lực không nhỏ rồi. Trước đó Khinh Quỹ Chân Quân đã thử chiêu với hắn, cũng không nắm chắc phần thắng tuyệt đối. Không cần lo lắng quá mức, lần thử chiêu trước ta vẫn chưa dùng hết toàn lực. Chỉ cần Lý Nhược Thủy vẫn còn ở trong nhất phách, nếu ta dốc toàn lực ra tay, ta còn nắm chắc sẽ áp chế được hắn. Ha, 200 năm trước khi tạ thế còn chưa phá chướng, mười mấy năm cuối cùng này, Lý Nhược Thủy chắc chắn không phá được đâu. Dù cho lúc này có phá chướng, thời gian tẩy rửa pháp thân cũng không đủ. Động hư kiếp rốt cuộc cũng khó tránh khỏi bị hạ sát. Dốc toàn lực tiến vào nhân của trượng trăm năm nhảy ra khỏi vòng lặp nhân quả, cuối cùng cũng bừng tỉnh đại ngộ. Bản chất nhân của trượng của ta chính là một nguồn gốc. Ha. Chúc mừng sư phụ đã bước vào động hư nhị phách. Thực lực của sư phụ ngươi hiện nay đã không còn nghi ngờ gì, chính là đệ nhất nhân của hai giới âm dương. Ha, khiêm tốn chút đi. Lý Chân Quân đã vào nhị phách. Động hư kiếp lần này chúng ta chắc thắng rồi. Lý Chân Quân có khả năng phá thêm một chướng nữa để vào động hư tam phách không? Nếu có thể thành công, Bạch Liên Tiên Tông có lẽ sẽ áp đảo toàn bộ cục diện động hư kiếp. Phó Chân Quân nói đùa rồi. Nơi không có câu duyên, chỉ dựa vào bản thân ta thì dù có trải qua ngàn năm vạn năm cũng khó mà tiến vào cảnh giới tam phách. Tin tức ta phá cảnh ngay lập tức truyền khắp dương giới, mà bên trong địa cung của Hoàng Tuyền Tông lại là một mảnh tĩnh lặng. Ôi, không ngờ lại để hắn đột phá động hư nhị phách rồi. Người này khi ở nhất phách đã có thể hạ sát Bắc Thời, nay đã là nhị phách, toàn bộ tiên di cựu địa này sẽ không còn ai là đối thủ của hắn nữa. Hoảng cái gì chứ? Hắn mới phá cảnh thời gian còn ngắn, chỉ cần chúng ta phối hợp thật tốt, vẫn sẽ có cơ hội hạ sát Lý Nhược Thủy. Tuy nhiên, các động hư ở dương giới không biết rằng, tại ranh giới ngoại vi xa xôi của hai giới âm dương, vùng hư không đã tĩnh lặng suốt vạn năm đó, bỗng nhiên dấy lên những dao động dữ dội. Lúc này, vết nứt không gian do trí bảo của Tinh Nhãn Thần Tông để lại. Tinh Nhãn Thần Tông đã động dụng trí bảo, vậy nơi này nhất định là tiên di cựu địa, lại có thể bồi dưỡng thêm vài vị chế pháp động hư cho tông môn rồi. Ngô Kim Minh, Kim Sở, ba người các người hãy vào vùng tiên di này, tìm kiếm nơi có cơ duyên chế pháp, đồng thời kiểm chứng dị tượng cửu ẩn tranh phong trăm năm trước, xem có phải xuất phát từ giới này hay không. Đợi ta ổn định lối đi rồi sẽ vào sau. Ba vị tu sĩ mặc kim giáp bước vào vết nứt không gian, gian nan vượt qua dòng thác không gian cuồng bạo. 3 năm sau, bọn họ cuối cùng cũng bước ra khỏi vết nứt, nhưng sớm đã thương tích đầy mình. Nơi này của thực là tiên di cửu địa, chắc chắn có cơ duyên chế pháp. Băng Thần đại nhân nói nơi này có nguy hiểm, chúng ta nên cẩn thận. Tiên di cửu địa linh khí bạc nhược, truyền thừa thấp kém, có thể tu tới động hư tam phách đã là cực hạn. Với những người xuất thân từ thượng cổ đại giáo như chúng ta, chỉ cần nhất phách là có thể trừ khử được rồi, có gì phải sợ chứ? Vẫn cần phải thận trọng. Trước tiên hãy ẩn nấp tung tích, dò xét thực hư của giới này, rồi hãy tính toán tiếp. 8 năm vượt qua nhanh chóng, cách động hư kiếp trung chiến chỉ còn lại 2 năm. Sư phụ, trong trận đại chiến động hư nhất định phải cẩn thận, đừng để Hoàng Tuyền Tông làm hại đến tính mạng. Sư phụ người rất vững vàng, tất cả mọi người tạ thế thì sư phụ cũng không tạ thế đâu. Con đường này là của tông ta và Thanh Nhãn Tiên Tông cùng sở hữu. Chẳng lẽ Hoàng Tuyền Tông đang săn đuổi động hư của Thanh Nhãn? Không phải là săn đuổi đơn giản đâu. Có động hư bị đánh thành huyết nhục, không chỉ là một người. Huyết khí lan tỏa tới tận bây giờ mới bị chúng ta phát hiện.
Mặc Bạch tạ thế rồi, có khả năng nào tiểu giới khác xuất hiện kẻ cực mạnh đã ra tay với Thanh Nhãn Tiên Tông không? Nếu kẻ săn đuổi có thực lực đánh nát Mặc Bạch thì việc bắt sống Mặc Bạch cũng không thành vấn đề lớn. Động hư tạ thế ngoài cuộc chung chiến thì chẳng có ý nghĩa gì cả. Động hư của giới này của thực yếu đuối. Động hư tam phách cũng chỉ đến thế mà thôi. Mặc Bạch của Thanh Nhãn nọ tự xưng là thượng pháp động hư, nhưng việc khống chế pháp tắc vẫn chỉ dừng lại ở Nguyên Anh. Ngay cả một đấm của ta cũng không đỡ nổi. Động hư kiếp đó căn bản không phải là con đường phi thăng gì cả, mà là dùng huyết nhục của tu sĩ động hư làm vật tế để nuôi dưỡng một con viễn cổ hung thú đang ngủ say. Tuy nhiên, dù là như vậy, vẫn có tu sĩ động hư cam tâm tình nguyện dấn thân vào kiếp nạn, không biết từ thời đại nào. Nó băng qua thượng cổ truyền tống trận mà tới, làm sụp đổ thượng cổ truyền tống trận và ngủ say tại nơi này, dùng thân xác để kết nối tiên di cựu địa với ngoại vực. Các bậc tiền bối đã bố trí một vòng vây đại trận quanh vọng cổ. Đợi khi nó ngủ sâu nhất, những tu sĩ động hư có chí muốn rời đi sẽ vào trong trận tử chiến. Xác của các động hư tạ thế sẽ bị để lại trong trận, hóa thành huyết thực cho vọng cổ. Khí tức của vọng cổ thật đáng sợ, nhưng sao ta cảm thấy nó như một vật chết, chẳng có chút sinh khí nào. Dù có ngủ say cũng không nên như thế này. Tiên nhân cũng nên có nhịp thở chứ. Ta lại chẳng thấy mắt mũi miệng của nó đâu, theo ghi chép. Vọng cổ từ trước đến nay đều như vậy, không có nửa phần sinh khí. Nhưng khi vọng cổ tỉnh lại đã từng chủ động nuốt huyết thực. Cổ thực là vật sống không thể nghi ngờ. Ở đằng kia, ở đằng đó. Làn sương mù đỏ sẫm mịt mù ngoài thiên ngoại đều là vết thương rỉ ra của vọng cổ. Khi nó đến đây ngủ say sớm đã mang trọng thương. Vết thương lan tỏa trong hư không vạn năm không tan. Ngay cả vọng cổ cũng bị trọng thương như vậy. Có thể tưởng tượng được cảnh giới cao ngoại vực, cường giả rốt cuộc đã đạt tới trình độ khủng bố nhường nào. Hắn cố ý thu liễm tất cả sinh khí, ẩn mình chờ thời. Nghĩ lại thì vừa là để dưỡng thương, vừa là để trốn tránh sự truy sát của đại địch ngoại vực. Trong lúc 4 người đang nghiên cứu về vọng cổ, ở phía bên kia của hư không ngoại vực, Kim Sở phớt lờ dòng thác không gian cuồng bạo, tiêu tốn 3 tháng trời, cuối cùng cũng thành công tìm thấy nơi tọa lạc của hai giới âm dương. Quả nhiên là nơi có cơ duyên chế pháp. Vậy chuyện động hư kiếp lần này, đại dương giới cũng không phải là bí mật quá sâu kín. Chẳng bao lâu sau đã nắm rõ nội tình. Duy chỉ có chuyện về vọng cổ là thuộc về các tông môn. Bí mật tuyệt đối của động hư, Kim Sở vẫn chưa thể tra ra. Chỉ biết giới này có lối thông tới thế giới bên ngoài. Tiên di cựu địa đã để ta tìm được. Sao có thể để các ngươi tự ý rời đi chứ? Một khi nơi này bị bại lộ, sẽ dẫn dụ các tông môn khác tới tranh giành lại, phát sinh biến số. Kim Sở lấy ra phù ảnh đặc biệt, truyền tin cho Kim Ốc và Kim Minh, đem chuyện về động hư kiếp, cũng như tin tức hai giới âm dương là nơi có cơ duyên chế pháp, thông báo hết toàn bộ. Hắn ở trước cổng của Ngũ Đại Tiên Tông và Hoàng Tuyền Tông đã âm thầm đi qua một lượt. Sau một hồi suy tính, cuối cùng vẫn chưa lập tức công phá sơn môn của các tông, chiếm lấy giới này. Hộ sơn đại trận của động hư Hoàng Tuyền Tông khiến ta cảm nhận được một tia nguy hiểm. Trận pháp đó dường như có hiệu quả tiêu trừ tuổi thọ. Mạo hiểm tấn công sẽ ảnh hưởng không nhỏ tới ta. Vẫn nên đợi Bàng Thần đại nhân vào giới này rồi hãy nói. Làm sao có thể như vậy được? Nơi này tuyệt đối không phải là chuyện yếu kém, hoàn toàn không khớp với thông tin đã tra được trước đó. Giới này lại nảy sinh loại câu duyên này sao? Đây là một loại bản nguyên trị lý. Có được câu duyên này, bất kỳ động hư nào đều có cơ hội ngộ được một tia sinh tử áo nghĩa. Dù cho là âm thần tới đây cũng sẽ có thu hoạch cực lớn. Giới này có khả năng đã xuất hiện một vị chế pháp động hư. Trong lòng Kim Sở thầm giấu giếm dạ tâm, trong lúc âm thầm ẩn nấp, bên phía không vực vọng cổ, động hư của các tông đã lần lượt tới trước động hư kiếp đại trận. Trước khi Hoàng Tuyền Tông bị tiêu diệt, Ngũ Đại Tiên Tông hộ vệ lẫn nhau. Mục Kiến Thu lập tức lên tiếng hỏi thăm, tại sao động hư của hậu thổ quan lại chậm trễ, chưa tới? Không biết nữa, hậu thổ quan xuất phát trước cả chúng ta, nhưng đến nay vẫn chưa thấy xuất hiện. Người của Thanh Nhãn Tiên Tông cũng không có tin tức gì. Thanh Nhãn Tiên Tông em rằng đã gặp bất trắc. Mặc Bạch có xác suất cao là đã tạ thế rồi. 1 tháng sau, một vị động hư lạ mặt đạp không mà tới. Người này tên là Trung Nguyên, đến từ Hiếu Sinh giới, là một vị thượng pháp động hư. Sau đó 2 vị động hư của Lạc U giới cũng lần lượt tới nơi, đứng cùng một chỗ với Trang Viên. 3 người rõ ràng sớm đã kết thành minh hữu. Lý Nhược Thủy, người đi săn đuổi động hư thì cũng thôi đi, cần gì phải hạ sát đệ tử tông ta ở ngoài thiên ngoại, đến cả xác cũng đánh cho nát bét. Ý của ngươi là gì? Không phải do ta làm,
Hoàng Tuyền Tông bỗng dưng tổn thất 6 vị động hư, tương đương với việc mất đi 6 phần huyết thực trong động hư kiếp. Điều này sẽ khiến cuộc tranh đoạt lần này trở nên thảm khốc hơn. Số người cuối cùng có thể sống sót rời đi sẽ càng ít hơn. Không phải ngươi thì còn có thể là ai? Chúng ta chia làm 3 đường, đi săn lùng động hư của các tiểu giới khác. Trong đó có một đường 2 người trực tiếp bị kẻ khác tập kích. Đến cả thi thể cũng bị đánh nát. Khi chúng ta tới chiến trường, chỉ còn lại dấu vết thương nhuộm quanh. Ngoài thiên ngoại ngoài người ra, ai còn có thể làm được đến mức này? Lý Chân Quân từ đầu đến cuối luôn đi cùng chúng ta. Tuyệt đối không phải do hắn làm. Hơn nữa Thanh Nhãn Tiên Tông cũng bị tập kích. Chuyện này có điểm kỳ lạ. Các động hư của Tiên Di Cựu Địa đều có tên tuổi rõ ràng. Làm gì có cao thủ ngoại giới nào có thể âm thầm lẻn vào đây? Chỉ có con đường vọng cổ này thôi. Vạn người làm sao mà vào được? Động hư kiếp này còn đánh nữa không đây? Nơi này vẫn còn 16 người. Thực sự là đủ rồi, kiểu gì cũng có người sống sót đi ra. Hừ, đánh chứ. Tại sao lại không đánh? Động hư kiếp vốn là con đường chủ động tìm sự sống trong cái chết của chúng ta. Dù có ở lại nơi này, mấy trăm năm sau cũng chỉ héo mòn thành xương khô mà thôi. Bất kể cái chết của 6 người đó có phải do Lý Chân Quân làm hay không, hay là có cao thủ khác đang ẩn nấp. Thời gian đã đến, chúng ta cùng nhau vào trận. Nếu có kẻ ẩn nấp, sau khi vào trận hãy liên thủ tiêu diệt hắn. Nếu kẻ đó không vào trận, thì đối với chúng ta cũng không có gì trở ngại. Kết trận chỉ mở một lần duy nhất. Trước mắt, đã đến ngày động hư kiếp đại trận chính thức khai mở. Trong khoảng thời gian này, vị cao thủ động hư trong bóng tối mà mọi người nói tới vẫn luôn không xuất hiện. Điều này cũng khiến cho ngoài 4 người Bạch Liên Tiên Tông ra, những người còn lại càng thêm hoài nghi ta, nhất là 3 người Trung Nguyên. Họ còn đi cùng với 5 người của Hoàng Tuyền Tông, dường như đã đạt được một liên minh ngắn ngủi. Vừa hay tất cả đều vào trong lồng, giải quyết một mẻ cho rảnh nợ. Tiêu diệt Lý Nhược Thủy trước. Hắn không ngã xuống thì không ai sống nổi. Thật chẳng biết tự lượng sức mình. Các động hư bản địa tàn sát lẫn nhau. Đến ngày thứ 2 đã có hơn một nửa động hư ngã xuống. Nhưng vọng cổ vẫn chưa có dấu hiệu mở miệng. Thật đáng hận, sao vọng cổ vẫn chưa chịu dùng bữa? Quả thực là chưa đủ. Nó sẽ không mở miệng đâu. Đã không đủ, vậy thì hạ sát đến khi nào đủ mới thôi. Lý Chân Quân khoan hãy ra tay. Đừng trừ khử ta, ta nguyện làm nô làm tỳ. Ta nguyện dỗ các người mất không yên ổn. Cá lớn nuốt cá bé, không trách được ai khác. Con đường tiên đạo lại tàn khốc đến nhường này. Vinh nhục tông môn đặt lên hàng đầu. Ta nguyện lấy tính mạng bản thân hiến tế, cầu chúc Khinh Quỹ Chân Quân đắc đạo. Ân tình này ta ghi nhớ rồi. Hành động này của động hư Hoàng Tuyền Tông vừa giữ được thể diện cho tông môn, vừa tránh việc Trung Nguyên hạ sát thủ. Nhưng cho dù là vậy, vọng cổ vẫn im hơi lặng tiếng. Sao lại có thể như vậy?
Vết thương hiền tế vẫn chưa đủ. Lúc này trong trận chỉ còn lại 6 người, ngoại trừ Khinh Quỹ và Trung Nguyên. Những người còn lại đều là đồng môn Bạch Liên Tiên Tông. Nếu muốn gom đủ vết thương hiền tế, người hy sinh tiếp theo chỉ có thể là một trong hai người họ. Chuyện đã đến nước này, chỉ có thể thêm một người ra đi thôi. Người phải ra đi sẽ chỉ là ngươi thôi. Nếu như sự hy sinh của hai người vẫn chưa thể khiến vọng cổ động đậy, vậy thì 4 người chúng ta cũng phải nội đấu sao? Con đường tiên đạo thực sự quá tàn khốc. Nếu vết thương hiền tế vẫn không đủ, ta sẽ tự nguyện hy sinh trước. Cứ hiền tế là được. Thọ mệnh của những người đến đây xưa nay dài nhất cũng chẳng quá ngàn năm. Không ai đột phá được anh thần, cùng lắm thì quay về dương giới. Vọng cổ sắp bắt đầu dùng bữa rồi. Có người đang phá trận. Đây là chân khí phá trận cổ xưa, không phải thứ của tiên di cửu địa. Kiếp trận sắp bị phá rồi. Bất kể kẻ nào xông vào trận, dùng sức mạnh gì cũng phải chạm chúng. Ha, dùng vết thương để mở lối đi. Đúng là một phương pháp lạc hậu và ngu xuẩn. Huyền Cốt giáo đã quan sát nơi này, lũ thổ dân các ngươi đều có thể biến mất được rồi. Kẻ tiêu diệt đồng môn của ta chính là các ngươi nhỉ? Ngươi nói là hai kẻ đó sao? Đến sách giày cho ta còn chẳng xứng. Đám phế vật động hư đó, đúng rồi, chính là do chúng ta hạ sát đấy. Sẵn tay còn bóp nát hai thứ không biết sống chết là gì. Nghe nói đến từ cái gì mà? Hậu thổ quan, nghe cho rõ đây. Ta tên Kim Mốc, vị bên cạnh này là Kim Minh. Hai người chúng ta từ một hoàng tiên đạo giới vượt giới mà đến. Tiên di cựu địa này, kể từ giây phút chúng ta đặt chân vào, đã thuộc về chúng ta rồi. Chúng ta không cho phép tin tức về tiên di cựu địa dò dỉ ra ngoài. Hôm nay tới đây chính là để dọn dẹp sạch sẽ lũ thổ dân trước mắt các ngươi, dọn dẹp cho sạch sành xanh. Bây giờ các ngươi có thể nói chăn chối được rồi. Cả hai đều là tam phách, niên tàng không bằng ta nhưng lại mang đến cảm giác đe dọa cực lớn. Tuyệt đối không có lối đi nào khác. Họ làm thế nào mà vào được đây? Thế nào? Sát cánh chiến đấu một phen chứ? Ha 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 ha. Đây là pháp thuật gì? Không chỉ đám người Khinh Quỹ kinh ngạc, chỉ thấy hắn khẽ búng tay, tất cả đều chấn động tâm can. Sự thấu hiểu và thi triển thần thông pháp thuật của đối phương hoàn toàn khác biệt với tu sĩ dương giới. Nơi khép kín lạc hậu này, thần thông có tu luyện tinh anh đến đâu, nếu không hiểu rõ nội lý thì cũng chỉ là kiếm chiêu nguyên anh mà thôi. Thế giới rộng lớn lắm, lũ các ngươi thật quá nhỏ bé. Cùng ra tay đi, ta không tin hắn có thể một trọi 6. Lý Nhược Thủy, mau cứu ta. Kim Mốc lấy 1 địch 6, một đấm hạ sát ngay tại chỗ một thượng pháp động hư. Các động hư có mặt đều run rẩy tâm thần, trong lòng trào dâng nỗi tuyệt vọng không thể che giấu. Thế này mà còn là người sao? Chiến lực sao có thể cường hãn đến mức này? Tới lượt ngươi rồi, đi gặp tổ tiên đi. Để ta. Thất huyền quyền của Kim Mốc lại bị phá rồi. Người này mới chỉ là động hư nhị phách, sao có thể như vậy được?
Kim Mốc vốn tưởng động hư giới này có thể tùy ý tàn sát, không ngờ một nhị phách cầm kiếm lại có thể đỡ được sát chiêu của hắn. Hai kẻ mặc kim giáp thần bí phá trận xông vào để ngăn cản chúng ta thoát khỏi giới này, lại đấm nát thượng phát động hư mạnh nhất giới này. Thế hắn tung sát chiêu trực tiếp đoạt mạng đồng môn của ta. Ta bộc phát toàn bộ tiềm năng, ngưng tụ trường đao vân vũ 10 dặm, hiên ngang chém xuống kẻ kim giáp thần bí. Trường đao vân vũ người vừa dùng lẽ nào là thần thông của Tinh Nhãn Thần Tông? Ta im lặng không nói, trong đôi mắt diễn giải từng tận tinh túy võ học, tái hiện lại toàn bộ cách vận hành pháp thuật của hắn. Không phải thần thông mạnh hay yếu, mà là cách vận dụng pháp thuật và sức mạnh thiên địa khác nhau. Minh ta nội áp vô cùng cô động. Ta lập tức đại ngộ, động hư ngoại giới càng chú trọng vào việc vận dụng tinh vi pháp thuật và sức mạnh thiên địa. Cô động là một, từ đó nâng cao đáng kể uy lực thần thông và khả năng chiến đấu của bản thân. Còn động hư dương giới vẫn còn dừng lại ở giai đoạn tung hoành ngang dọc của Nguyên Anh hậu kỳ. Pháp tượng lột xác thành pháp thân vốn là quá trình từ lớn hóa nhỏ, vận dụng pháp tắc cũng nên như vậy. Hừ, đâu không biết sống chết. Phủ nhận vô y, tuy bị Kim Ốc tiện tay hóa giải, nhưng lại khiến ta phát hiện khi chiến đấu bằng chân khí, mỗi một đòn đều có xu hướng nén ép và cô động phức hợp. Phải lĩnh ngộ được điểm mấu chốt này, một khi nắm vững, cho dù không học thần thông mới để trấn áp, thì Kim Ốc cũng không thành vấn đề. Ha ha, ngươi muốn học pháp thuật của ta sao? Trông ngươi cực kỳ bất phàm. Không ngờ một động hư vô danh lại có thể nắm được yếu lĩnh, lại có thể dùng cảnh giới nhị phách để chiến đấu với ta. Cho ngươi một cơ hội, thần phục ta đi. Theo ta bước lên tiên lộ, tương lai sẽ có cơ hội đạt đến cảnh giới trên cả động hư. Thối tha, ngươi chẳng qua chỉ dựa vào ưu thế cảnh giới. Nếu ngươi ở mức nhị phách, chiến đấu công bằng với Lý Chân Quân, thắng được bọn ta, thì tất cả sẽ thần phục ngươi. Đã vậy thì đánh đến khi ngươi chịu thần phục mới thôi. Đúng là mương rạch cũng có chân long. Nếu có thể thu phục ngươi làm hộ đạo giả, tiên lộ của ta có thể tiến xa hơn nữa. Tiếc là ngươi không hiểu chân pháp. Nếu không, gia nhập đại giới của ta, chỉ vài năm là có thể quật khởi. Ta tuy khen ngợi khí tiết của ngươi, nhưng tay cầm Nguyệt Âm Phủ vẫn có thể ung dung quần thảo với Kim Ốc. Và những người đứng xem bên cạnh cũng dần có chút cảm ngộ. Chúng ta cùng xông lên. Vô dụng thôi, các người căn bản không chạm được đến ta đâu. Kim Ốc thừa dịp ta đang điều tức thay đổi hơi thở, chống đỡ cuộc vây công của đám người phía sau, thân hình lóe lên, lập tức xuất hiện bên cạnh Đào Viên Khí, tung một đấm khiến Đào Viên Khí nổ tung thành một màn mưa đỏ thương tích. Đào Chân Quân, ta tận mắt chứng kiến đồng môn ngã xuống, ánh mắt càng thêm căm phẫn, uy thế của Nguyệt Âm Phủ trong tay dần dần thu lại, nhưng uy lực trái lại càng tăng vọt, cuối cùng tung ra một đòn mãnh liệt, phá tan lớp bảo giáp hộ thân của Kim Ốc. Ha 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 ha, tốt lắm. Không ngờ lại có thể ngộ ra được chút gia lông chân pháp của ta. Nhưng cây diều này trung quy cũng chỉ là chân khí hạ đẳng, xem ta phá vỡ nó đây. Mất đi diều chân khí rồi, ta xem ngươi còn làm được gì. Mất đi chân khí, nhưng với sự hỗ trợ của đồng môn, ta vẫn đối đầu trực diện với Kim Ốc, càng đánh càng mạnh. Sự kiểm soát đối với chân pháp cô động ngày càng thuần thục. Hắn chỉ mới cô động pháp lực thành nội áp thiên địa chi lực, sao có thể áp chế ngược lại ta? Lẽ nào hắn vốn dĩ đã là chỉ pháp động hư? Đứa trẻ này nếu sinh ra ở giáo phái ta, chắc chắn sẽ vượt xa mọi đệ tử truyền thừa. Nửa ngày sau, Kim Ốc lại bị ta hoàn toàn áp chế. Mục Kiến Thu, Phó Thúc Hoàn, ba người Trung Nguyên đã hồi phục chút khí lực, lại ra tay vây công Kim Ốc, khiến vết thương trên người hắn không ngừng tăng thêm. Kim Minh, đừng xem kịch nữa, mau đến chặn ta lại. Ha ha, đợi mãi câu này của ngươi đấy. Lúc
ba người họ ra chiến đấu, đã nắm rõ được chút da lông chân pháp bề ngoài, lúc này đã sớm liều mạng. Sau khi đánh lui ba người ngay tại chỗ, Kim Minh lập tức quay người cùng Kim Mốc vây đánh ta. Nền tảng của người rất thâm hậu, đúng là dáng vẻ chân long. Tuy không thể vào giáo phái ta làm đệ tử chính thức, nhưng có thể vào gia tộc ta làm hộ đạo giả. Ta có thể giúp ngươi đột phá âm thần, tấn phong thần linh. Các ngươi đến từ giới nào? Giáo phái lớn nào? Huyền Cốt giáo, một đại giới huy hoàng vạn tộc tranh hùng. Tiên Di Cựu Địa này, còn không bằng một ngọn tiên sơn ở giới ta. Tại sao Tiên Di Cựu Địa lại bị các ngươi nhắm đến? Nơi này là một mảnh đất câu duyên. Ở đây có thể đạt tới chỉ pháp động hư. Ngay cả ở thế giới của ta, chỉ pháp động hư vẫn cực kỳ hiếm thấy. Đa phần đều nhờ Tiên Di Cựu Địa mà thành tựu. Nếu ta nguyện làm hộ đạo giả, làm sao có thể rời khỏi đây? Ha ha, chí bảo của Tinh Nhãn Thần Tông từng rạch nát không gian. Thần linh Huyền Cốt dùng thân mình chống mở vết nứt. Đợi đến khi lối đi ổn định là có thể tự do ra vào. Lối đi bao lâu nữa thì ổn định? Ta nói thế là quá đủ rồi. Giờ ngươi có chịu thần phục ta không? Dĩ nhiên là không rồi. Đa tạ đã cung cấp thông tin, lũ đồ đệ các ngươi. Đồng môn của ta cũng thật là nhỏ mọn. Khí tiết của ta. Hừ, khí tiết sao? Ta thấy ngươi lúc nào cũng đang tính kế chạy trốn. Lấy đâu ra khí tiết lớn lao gì chứ? Đánh được thì chiến, đánh không lại mới chạy. Đó gọi là lý trí, chứ không phải không có khí tiết. Tốn bao công sức nói chuyện với ngươi. Bắt được ngươi rồi sẽ có cách khiến ngươi phải thần phục. Đây chính là món quà từ Sinh Tử Thiên Địa Kiều, cũng là con bài tẩy lớn nhất của ta. Sinh tử đạo áo nghĩa. Đây là năng lượng mà ngay cả thần linh cũng hằng mơ ước. Ngươi chỉ là một động hư mà lại có thể khống chế được. Dùng hết bài tẩy rồi, lẽ nào lại để các ngươi chạy thoát? Chúng ta vì muốn phi thăng thượng giới, dùng nhục thân động hư hiến tế cho vọng cổ. Hai kẻ mặc kim giáp thần bí đột nhiên phá trận xông vào, chỉ bằng một đấm đã khiến thượng pháp động hư mạnh nhất giới này oanh kích đến mức hình thần câu diệt. Thấy đồng môn đang trong cơn nguy khốn, ta buộc phải lấy ra một viên cầu đen trắng. Sinh tử đạo áo nghĩa. Đây là năng lượng mà ngay cả thần linh cũng hằng mơ ước. Ngươi chỉ là một động hư mà lại có thể khống chế được. Dùng hết bài tẩy rồi, lẽ nào lại để các ngươi chạy thoát? Sinh tử áo nghĩa. Đây mới chính là chỉ pháp động hư thực thụ. Dùng hắc bạch cầu tiêu diệt người thật quá lỗ, chẳng để lại được gì cả. Vết thương hiến tế đã vô vọng rồi. Vọng cổ không mở miệng, kiếp nạn này coi như kết thúc. Mọi người đều uổng mạng. Chưa hẳn, chúng ta đã hé mở được chân ý động hư, chiến lực tăng mạnh. Quay về dương giới mời các động hư mới của Hoàng Tuyền Tông hiến tế thêm một lần nữa. Mười mấy người còn chưa được hiến tế. Vọng cổ dùng bữa mời mọi người vào. Làm sao được, tông môn ghi chép ít nhất 5 người mới được, nhiều nhất là 2 đời. Được là được. Vậy thì 1 đời. 3 người chúng ta ẩn thân nơi thiên ngoại, khổ tu chân ý động hư. Còn Trung Nguyên thì bị Mục Kiến Thu phong ấn tu vi. 8 năm đằng đẵng trôi qua, 3 người chúng ta đều đã có thể hoàn toàn cô động pháp lệnh, nội áp được thiên địa chi lực. Nhưng để cả hai cô động làm một thì vẫn chưa thông suốt. Dường như còn thiếu một môn pháp môn cô động như ý. Chiến lược của ta hiện nay đã không còn như xưa, trấn áp động hư Hoàng Tuyền Tông không khó. Nếu rời khỏi Tiên Di Cựu Địa tiếp xúc với ngoại giới, tự nhiên sẽ có thể viên mãn. 3 người chúng ta quay lại Trường Sinh Thiên Trạch. Mục Kiến Thu với thân phận cựu trưởng giáo lập tức tuyên bố thảo phạt Hoàng Tuyền Tông. Vài ngày sau, Bạch Liên Tiên Tông dốc toàn lực tấn công sơn môn Hoàng Tuyền Tông. Mục Chân Quân có ý gì đây? Chẳng lẽ muốn tiêu diệt Hoàng Tuyền Tông ta sao? Vậy thì phải hỏi xem đại trận của tông môn ta có đồng ý hay không? Ha ha ha. Tu hành theo lối tà đạo là trái với thiên hòa. Hoàng Tuyền Tông dùng vạn linh luyện Hoàng Tuyền đan, lại càng là hành vi ma đạo, khiến muôn dân oán thán. Nay Bạch Liên Tiên Tông thay mặt âm dương nhị giới trừ khử Hoàng Tuyền Tông, mời Lý Chân Quân ra tay. Một kiếm hao tổn 200 năm thọ mệnh cũng được thôi.
Bạch Hiên Tiên Tông trong vòng 7 ngày đã phục kích toàn bộ đệ tử Hoàng Tuyền Tông. Các động hư đều trở thành tù nhân. Cùng lúc đó, ta một mình tiến vào âm giới, tìm kiếm đệ tử Huyền Cốt giáo cuối cùng. Đáng tiếc không phải là chỉ pháp động hư. Đạo tâm không kiên định, 8 năm sinh tử vẫn không ngộ ra được chút huyền diệu nào. Động hư thổ dân, không ngờ lại có thể nội liễm pháp lực, đến mức không dò gì một mảy may. Đúng là không biết sống chết. Đây chính là địa bàn của ta. Ta phất tay nắm lấy quyền hạn thiên địa của giới ưng rồi bán, dẫn dắt vô tận thiên địa chi lực, lập tức giam cầm kim thú. Không chế thiên địa chi lực sao? Kim ốc và kim minh của các người đã bị ta chảm rồi. Ngươi chẳng qua mới chỉ là nhị phách, làm sao có thể thắng được kim ốc và kim minh? Trạng thái này của ngươi bây giờ tuyệt đối không thể duy trì ở bên ngoài âm giới. Ta cần một môn pháp môn có thể cô động là một với thiên địa chi lực. Ngươi có sẵn lòng giao ra không? Huyền Cốt giáo là đại giáo thượng cổ. Tại biên giới tiên di có thần linh của giáo ta đang xé mở vết nứt. Sau khi lối đi ổn định, đại nhân bằng thần sẽ tiến vào giới này. Tất cả động hư đều phải ra đi. Ngươi đã bị huyền của lệnh của ta khóa chặt, khí vận quấn thân. Rời khỏi giới của ta nhất định sẽ bị truy sát. Ha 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 ha. Khí vận sao? Sao ta chẳng có chút cảm ứng nào thế này? Hỗn Nguyên Kinh chính là pháp môn rèn luyện như ý. Huyền Cốt giáo nhục pháp song tu, dùng nhục thân cường hãn để dung nạp thiên địa chi lực. Thần thông tại thế tự nhiên sẽ được rèn luyện. Có một vị thần linh tên là Bằng Thần đang chống mở vết nứt không gian. Sau khi lối đi ổn định sẽ tiến vào đây. Chuyện này không phải giả. Chúng ta lo lắng động hư tử phách nơi này sẽ gặp nạn. Âm thần chưa chắc đã vào được. Vài ngày sau, 3 người chúng ta xuất hiện tại Vọng Cổ Sơn, tiếp tục võ công. Sau khi động hư Hoàng Tuyền Tông, Vọng Cổ vẫn không có động tĩnh gì. Tiêu diệt đệ tử Huyền Cốt giáo trước đi. Nếu có thể thành công, có lẽ có thể giữ lại một mạng cho Trung chân quân. Đa tạ Phó chân quân. Nếu có thể ra ngoài, nhất định sẽ lấy mạng đền ơn. Một tay ta cầm lấy tân y phục, cùng 3 người tiến vào miệng Vọng Cổ. Thân hình Vọng Cổ vô cùng to lớn, đi trong cơ thể nó cũng chẳng khác gì dẫm lên mặt đất. Bia văn có ghi, đường bên trái thông đến thế giới trong bụng Vọng Cổ. Tiền bối thọ mệnh dài nhất 1000 năm, đường bên phải thông ra ngoại giới. Tiền bối thọ mệnh dài nhất 800 năm. Sau này chúng ta quyết định đều đi đường bên phải. Đây là Vọng Mẫu, tại sao lại có tai mắt mũi miệng? Khác biệt quá lớn so với hình ảnh Vọng Mẫu ở lối vào. Lạ thay, thật là lạ thay. Ha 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 ha. Có người đang nhìn chằm chằm vào người đấy. Hãy nhớ kỹ câu này, có người đang theo dõi ngươi. Ngươi phải cẩn thận. Ha ha ha, kẻ nào đang theo dõi ta chứ? Có quá nhiều bí ẩn cần được giải đáp. Bây giờ tốt nhất nên tìm một nơi yên ổn ở lại vài chục năm. Mọi chuyện rồi sẽ sáng tỏ. Hơn nữa, cuốn hình tượng bí kinh thu được trong bụng Vọng Cổ cũng cần phải nghiên cứu thật kỹ. Vãn bối có thể xuất hiện vẫn hoàn toàn dựa vào thân xác của Vọng Cổ tôn thượng. Ơn này xin khắc cốt ghi tâm. Ở một diễn biến khác, tại vết nứt không gian nơi biên giới tiên di cựu địa, một luồng hơi thở mạnh mẽ đang dần dần tràn vào tiên di. Lối đi đã ổn định rồi. 3 người Kim Ốc Bạt Vô Âm tìm bấy lâu, em là đã gặp bất trắc. Giới này có khá nhiều động hư tử phách. Bất kể kẻ nào dám ra tay với đệ tử Huyền Cốt giáo đều khó tránh khỏi ngã xuống. Ước tính sai rồi. Vết nứt vẫn chưa đủ để chứa đựng chúng ta. Thông qua được thì tốt, nhưng không sao. Phải thêm động hư vào trong cũng vậy thôi. To gan. Ngươi tưởng phi thăng là thành tiên sao? Sai quá sai rồi. Cái gọi là thiên môn lại chính là miệng của một con cự thú thượng cổ. Thượng giới mà chúng ta dùng thân xác bị thương của đồng môn để đổi lấy, hóa ra lại là một vùng đất bí ẩn hoàn toàn chưa biết tới. Nay ta sai hắc giao đi thăm dò bốn phương, chỉ để nhìn cho rõ thứ mà chúng ta dùng mạng để đổi lấy này rốt cuộc là con đường tiên lộ thông thiên, hay là một bữa tiệc sát sinh dành riêng cho bọn ta. Tiên trưởng, hãy nói cho ta biết giới này tình hình cụ thể ra sao, có những thế lực nào, đã từng nghe qua Huyền Cốt giáo chưa, có âm thần cảnh hiện hữu không? Giới này chỉ là một bí cảnh, tên là vô pháp bí cảnh. Cứ 300 năm lại mở một lần. Tu sĩ ngoại giới vào trong sau một giáp tí thì có thể rời khỏi bí cảnh. Tốt lắm, rất hợp để ẩn cư, câu duyên cứ thong thả mà tìm. Chỉ cần ở lại đủ lâu, câu duyên trong bí cảnh này chẳng phải đều là của ta sao?
Trong bí cảnh có âm thần nào hiện hữu không? Chưa từng thấy có sự hiện diện của âm thần, nhưng cũng có thể là có đấy. Ví dụ như ngọn vọng cổ sơn kia. Bất kể sinh linh nào dám đến gần vọng cổ sơn đều phải ra đi. Bất kể tu vi của người cao hay thấp. Xem ra vọng cổ đối với tu sĩ tiên di cựu địa thực ra cũng khá tốt. Các động hư đời trước đều có thể bình an xuống núi. Nếu những tu sĩ tìm kiếm cơ duyên ở giới này đến từ thế lực nào, tu vi ra sao? Không biết, không dám tiếp xúc. Những sinh linh bản địa từng tiếp xúc với họ đa phần đều bị tiêu diệt. Đám nhân tộc tu sĩ đó rất hung tàn, thích ăn thịt sinh linh bản địa chúng ta. Tin tức tuy còn mơ hồ, nhưng nếu không rời khỏi bí cảnh thì bấy nhiêu cũng đã đủ rồi. Cuối cùng ta cho Hoa Ban báo thời gian 300 năm để nó thu thập cho ta đám sinh linh thuần huyết cần thiết để tu luyện hình tượng mật kinh. Hình tượng mật kinh có chép lấy tinh khí của sinh linh thuần huyết, dùng dược dục thối thể, có thể thấu hiểu đạo lý hình tượng. Khi đạt đến chân trị đệ ngũ mạnh, nhục thân có thể sánh ngang động hư, lúc đó có thể phá vỡ hình tượng chướng. Trung Nguyên đã nắm được chân ý động hư, lẽ ra không dễ bị tiêu diệt như vậy, hoặc là đã ngã xuống dưới tay tu sĩ ngoại giới. Chuyện của Trung Nguyên, ta suy nghĩ khổ sở 2 ngày liền, sau đó lại quay trở về nhịp độ tu luyện của bản thân. Bắt điều ta không biết chính là lại có một nhóm tu sĩ đang tiến lại gần vọng cổ sơn. Ta tuy có ý muốn tiếp xúc với nhân tộc ngoại giới, nhưng chỉ bảo Hắc Giao đi thám thính tại chỗ, để Hoa Ban báo ra mặt làm việc. Tại hạ là Tống trưởng tĩnh của Đại Lý Vương Triều, xin chào 5 vị đạo hữu. Hóa ra là Tống đạo hữu của Đại Lý Vương Triều. Tại hạ là Chân Danh. Ta muốn tìm đường xuống suối vàng thì đừng trách ta không khách sáo. Rõ ràng chỉ là động hư nhị phách, sao lại có thực lực kinh người đến thế? Người không phạm ta, ta không phạm người. Ngươi muốn ngoan ngoãn chịu trói, hay để ta đánh cho tan thành mây khói? Đừng có coi thường ta, tới chiến đi. Anh, ta là tử đệ chân gia thuộc cửu đại tộc của Bắc Tề Tiên Triều. Sao ngươi dám mưu hại ta? Rốt cuộc ngươi có lai lịch gì? Bắc Tề Tiên Triều? Ngoại giới lại có hệ thống đạo môn tiên triều như vậy sao? Ngươi có phải là người của tiên di cựu địa? Tống trưởng tĩnh của Đại Lý Vương Triều chỉ là danh tính giả của ta thôi. Đi không đổi tên, ngồi không đổi họ. Tại hạ là người của tiên di cựu địa, khinh quỹ của Hoàng Tuyền Tông. Khinh quỹ của Hoàng Tuyền Tông. Ta nhớ kỹ rồi. Ghi nhớ thì có ích gì, dù sao cũng khó tránh khỏi cái chết. Trước khi ngươi ra đi, có thể nói cho ta biết tình hình ngoại giới được không? Ta sẽ cho ngươi một kết cục nhanh gọn. Chân Danh có lẽ muốn ra đi thanh thản, hoặc là còn có toan tính khác. Lại chẳng có chút do dự nào, đã kể cho ta nghe hết tình hình ngoại giới. Hóa ra ngoại giới là một thế giới tinh thần đổ nát. Tu sĩ gọi đó là tinh thần tiên khư. Tinh không vô cùng rộng lớn, có không ít hành tinh tiên đạo tọa lạc, và một số đại lục lơ lửng giữa tinh không, cũng như sở hữu đủ loại mật tịch thần kỳ. Tinh thần tiên khư, có thể có một sơn động thế lực tên là Huyền Cốc Giáo không? Địa vị ở ngoại giới như thế nào? Chưa từng nghe qua Huyền Cốc Giáo, động hư ở bí cảnh cũng thường thôi. Nhưng ở bên ngoài có thể cùng người khác làm chủ một tiểu tinh thần. Chân Danh, hãy trả lời, nhất định sẽ cứu Khanh, không thiết lập tu hành ẩn mật. Trước khi ta tạ thế, có sẵn lòng chỉ ta cách vào Vạn Cốt Sơn không? Để thỏa tâm nguyện của ta, người sắp qua đời nói nhiều cũng vô ích. Ha ha, kẻ vô tri thì không sợ hãi. Thế giới này lớn lắm, nước rất sâu, có rất nhiều chuyện ẩn mật. Đâu phải hạng ếch ngồi đáy giếng như ngươi có thể biết được. Tiếp theo, ngươi sẽ phải đối mặt với một cuộc săn lùng của các đại thế lực. Lao mà trốn cho kỹ đi. Nếu ngươi có cơ hội sống sót trong cuộc truy sát đó, tương lai chúng ta có lẽ sẽ có cơ hội gặp lại. Ha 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 ha. Quả nhiên, ngay từ lúc Chân Danh bình tĩnh cho ta biết nhiều thông tin như vậy, ta đã nghi ngờ Chân Danh không sợ sinh tử, hoặc là có thủ đoạn đào tẩu. Chiếc nhẫn tù sức này lại có cách khiến Phát Thành biến mất không rõ lý do. Ta đã phát hiện ra vấn đề khi đối chiếu hai cái xác. Cổ linh động hư tam phách Chân Danh mới chỉ 150 tuổi, còn một cổ linh động hư nhị phách khác lại đã 800 tuổi. 150 tuổi tu đến động hư tam phách là chuyện tuyệt đối không thể. Tiên trưởng, chuyện ngày hôm nay ta đã ghi nhớ rồi. Chỉ là một kẻ dẫn đường nhỏ bé, tính mạng mong manh, không dám. Tiểu nhân thực sự không biết họ tới để tìm phiền phức cho ngài. Hắc Kiều dạo này ý thức có chút mơ hồ, ta liền để Hắc Kiều tự phong ấn trước, xem sau này có tìm được cách nối dài mạng sống cho hắn không. Sinh tử đảo bất ngờ xuất hiện, các đỉnh cấp động hư của tứ đại tiên triều đều lũ lượt kéo đến. Tuy nhiên sau khi sinh tử đảo đóng cửa, vẫn có tu sĩ không ngừng đổ về nơi này. Cứ chờ xem, chúng ta canh giữ ở bên ngoài, chưa biết chừng lại có cơ hội ngư ông đắc lợi. Nghe nói gì chưa? Tiên di cựu địa xuất hiện một vị động hư nhị phách.
Tên là Khinh Quỹ, thực lực vô cùng mạnh mẽ, vung tay một cái đã trấn áp chân gia. Động hư tám phách khiến chân danh phải vứt bỏ nhục thân động hư. Còn có 4 vị động hư chân quân bị hạ sát. Nghe nói tứ đại tiên triều đều điều động đội ngũ chuyên biệt để truy bắt Khinh Quỹ. Nếu bắt được Khinh Quỹ, hỏi ra được cách vào Vọng Cổ Sơn, đúng là một đại kỳ duyên. Là Minh Luân Sinh Tử Kính, bị Thiên Lang chân tử đoạt được rồi. Chân thứ đừng đi, buông Minh Luân Sinh Tử Kính xuống. Tiên kính chọn chủ. Chẳng lẽ nơi này có động hư nắm giữ pháp môn phá giải sinh tử trượng? Cho dù có động hư phá được sinh tử trượng, thu hút Minh Luân Sinh Tử Kính, nhưng lúc này đối phương dù sao vẫn chưa luyện thành Minh Luân Sinh Tử Kính. Hiện giờ ai mạnh ai yếu vẫn chưa biết được. Đợi ta với. Trời à! Phàm là người tu tiên đều biết cơ duyên là thực tế. Không đi tranh đoạt thì khác gì hạng vô dụng. Mà ta chính là kẻ vô dụng nhất đó. Ta vốn tưởng đời này có thể sống ẩn giật cho đến lúc mất. Ngờ đâu, đại cơ duyên này lại trực tiếp rơi trúng mặt ta. Minh Luân Sinh Tử Kính, vừa hay có thể giải sinh tử trượng cho ta. Khinh Quỹ, giao tiên kính ra đây. Ngươi là ai? Ha ha, kẻ cướp vàng mà đỡ được một gậy của ta không mất mạng. Ngươi cũng coi như có chút bản lĩnh. Vương Thiên Thủy tới đây. Cây gậy này không phải chân khí, không có uy năng đặc biệt, nhưng lại có thể phá chân khí, giá trị không nhỏ. Để tiên kính lại, nếu không hôm nay chính là ngày tạ thế của ngươi. Hừ. Ba đại tinh chủ bị hạ gục trong nháy mắt rồi. Hắn mới chỉ động hư nhị phách. Chuyện này làm sao có thể? Chỉ trong 10 hơi thở, 10 vị động hư đều đã tạ thế hết rồi. Các tu sĩ quan sát hoàn toàn bị dọa khiếp vía, không ai dám tiến lên thêm một bước nào nữa. Khinh Quỹ, đầu người và tiên kinh của ngươi đều là của ta. Ta sở hữu chiến lực của vô pháp bí cảnh. Trước mắt giết người dễ như giết một con chó. Ưng Vương, đó là Ưng Vương cơ mà. Vậy mà lại bị đấm nổ tung rồi. Người này sắp vô địch rồi. Trong vô pháp bí cảnh còn ai là đối thủ của hắn nữa? Khinh Quỹ, người hạ sát tổ muội chân danh của ta, lại giết chết nhiều con cháu chân gia ta như vậy. Hôm nay nhất định phải khiến người tan xương nát thịt. Chân thứ, hãy bỏ qua ân oán cũ, cùng ta giết địch. Tiên kính lấy được, ngươi và ta chia đôi.
Ngươi làm cái gì vậy? Hừ, ta sinh ra chính là để diệt chân gia. Người này chẳng chân danh, đối đầu với chân gia chính là đồng đạo của ta. Huống hồ đạo tâm của ta không liên quan đến sinh tử. Không học được Minh Luân sinh tử kinh này, tranh đoạt về cũng chỉ là để trao đổi thứ khác. Pháp Thánh lại trốn thoát rồi. Kẻ mất chỉ là nhục thân thôi. Người này cùng một loại với chân danh, Ưng Vương. Đừng có dây dưa với hắn. Thấy tình hình không ổn, quay người bỏ chạy ngay. Các tu sĩ vây xem cũng theo đó mà giải tán. Tự giới thiệu một chút, tại hạ Chân Thứ, tuy xuất thân từ chân gia, bắt ta và chân gia không đội trời chung. Chân đạo hữu, chào ngài, ta không từ chối. Cũng đang muốn làm quen với một tu sĩ ngoại giới, để hỏi thêm thông tin về tinh thần tiên khư. Đạo hữu chiến lược vô song, thu hút Minh Luân sinh tử kính chủ động tìm đến. Chắc hẳn đã nhìn thấu cửa ải sinh tử trượng. Đạo hữu xuất thân từ tiên di cựu địa, phải chăng là đi theo con đường trị pháp động hư? Đúng vậy, ta không phủ nhận. Thực ra là trí thượng pháp giao cảm thiên địa nhân, còn mạnh hơn trị pháp động hư một bậc. Chân ngôn pháp thánh quỷ dị đào tẩu, nhục thân lại rất trẻ trung. Đây là nguyên do gì? Là bị hư vô chi thành thu đi rồi. Món trí bảo này đã sớm dung hợp với toàn bộ tu sĩ tinh thần tiên khư, có thể dựa vào thủ đoạn đặc biệt, dùng chân linh nguyên anh hoặc pháp thân để ra vào. Bắt sau khi nhục thân bị hủy thì chỉ có thể vĩnh viễn cư ngụ tại hư vô chi thành. Hóa ra là vậy. Đạo hữu đi con đường trị pháp, thích hợp nhất là dùng bản nguyên trị lý. Soi dọi hư thực cũng là bản nguyên trị lý. Tại sao không tới hư thực đảo một chuyến? Hư thực đảo không vội, đợi tu sĩ ngoại giới rút khỏi vô pháp bí cảnh rồi tính sau. 5 năm thời gian trôi qua trong nháy mắt. Nay tu sĩ ngoại giới đã rút khỏi bí cảnh. Hình tượng bí kim của ta đã tu luyện tới tầng thứ 4. Cường độ nhục thân đã đạt tới nguyên anh cảnh. Lý Chân Quân, vốn tưởng ngài sẽ lên hư thực đảo. Ta đã khổ công chờ đợi ngoài đảo trăm năm, không ngờ ngài lại ẩn cư tại đây. Mục Kiến Thu từng bị truy sát, đoán ta sẽ tới hư thực đảo tìm cơ duyên, nên đã ẩn nấp ngoài đảo phản ứng, tại nơi mọi người chú ý mà tránh được sát cơ. Trưởng giáo bình an chứ? Tiên đạo khó cầu, chúng ta đã khổ đợi ngàn năm, chỉ để rời khỏi tiên di cựu địa tìm kiếm anh thần chi cảnh. Bắt vừa ra khỏi giới đã bị truy sát. Nay truy sát tuy đã dừng, thọ nguyên lại sắp cạn. Phó Chân Quân mệnh, đen đã cạn dầu, thọ tận, thật khó để gặp ngài một lần. Dù sao cũng đã nỗ lực rồi, được thấy trời đất ngoại giới đã là điều kỳ diệu. Vẫn tốt hơn là ếch ngồi đáy giếng. Đôi khi làm ếch ngồi đáy giếng cũng chưa chắc đã không tốt. Lại 1 năm nữa Mục Kiến Thu thọ tận mà qua đời. Sự ra đi của sinh linh, đối với ta mà nói, trong dòng chảy thời gian dài đằng đẵng, chẳng qua chỉ là một vệt màu sắc thoáng qua. Dùng hình tượng bí kim để phá hình tượng trượng, phải tu thành động hư nhục thân, mà điều này trước tiên cần tinh khí của sinh linh thuần huyết động hư. Hơn nữa cần 5 chủng tộc hoàn toàn mới. Đạo hữu đừng lo, không biết trong vô pháp bí cảnh có một nơi cơ duyên, ở đó có sinh linh thuần huyết động hư, ta có thể cầu cho đạo hữu một ít. Hắn quả thực là một người thành thật. Không lâu sau Chân Thứ đã tìm được cho ta 3 đầu sinh linh thuần huyết động hư cảnh, nhưng sau đó ta tìm loại sinh linh này trong bí cảnh, lại thủy chung không thu hoạch được gì. Hình tượng trượng không thành, cũng có thể phá hư thực trượng trước, cứ lên hư thực đảo trước rồi tính.